Hạnh phúc đời người nhìn nhận từ góc độ bình thường và khác thường. Theo tâm lý học, hạnh phúc là một trạng thái cảm xúc được thể hiện bằng sự vui vẻ, lạc quan, hài lòng, thỏa mãn và sự đủ đầy. Những yếu tố này được quyết định bởi cảm nhận chủ quan của con người. Do đó, hạnh phúc theo kiểu này còn được gọi là hạnh phúc chủ quan. Có lẽ con người sống trên cõi đời này, ai cũng đều mong muốn có được hạnh phúc. Tùy theo nhận thức của từng người mà sẽ có những giá trị về hạnh phúc khác nhau. Ví dụ như đối với người này thì hạnh phúc là có sức khỏe để làm việc, còn đối với người kia thì phải có quyền cao chức trọng mới là hạnh phúc. Hoặc đối với người khác thì phải có nhà lầu xe hơi, phải có thật nhiều tiền, muốn mua gì cũng được mới là hạnh phúc. Cho nên không có một khái niệm chung về hạnh phúc cho tất cả mọi người. Nếu một người nhìn nhận ở góc độ bình thường, sẽ thấy có hạnh phúc trong hôn nhân gia đình. Một gia đình êm ấm, một cuộc hôn nhân hạnh phúc, viên mãn là khi tình cảm vợ chồng hòa thuận và bền chặt, không có sự hiện diện của những mâu thuẫn, gian dối, bạo hành hay gia trưởng. Đồng thời, có sự khăng khít giữa các thế hệ trong gia đình, cha mẹ và con cái luôn có sự yêu thương, ấm áp, ân cần, dạy bảo và góp ý cho nhau trên nền tảng của sự tôn trọng, bình đẳng và công bằng. Thứ hai, hạnh phúc trong công việc và cuộc sống. Khi ta có một công việc để làm và công việc đó lại đúng là một công việc mà ta yêu thích nữa, thì đó chính là hạnh phúc. Hay khi ta có được mối quan hệ tốt đẹp với cấp trên, đồng nghiệp hay với đối tác, khách hàng, thì ta sẽ có cảm nhận mọi thứ rất thuận lợi và tâm trạng ta khi làm việc cũng sẽ rất vui vẻ, thoải mái. Một người có hạnh phúc trong công việc sẽ thể hiện qua việc người đó luôn đam mê, hết lòng, tận tâm cho công việc, tạo ra được những thành tích tốt, được cơ quan tín nhiệm ghi nhận kết quả, khen ngợi và luôn được mọi người quý mến. Có được những điều trên sẽ làm cho ta vô cùng phấn khởi, vui vẻ, cảm thấy cuộc sống này thật tươi đẹp và hạnh phúc biết nhường nào. Còn nếu một người có cách nhìn nhận ở một góc độ khác với bình thường thì sẽ thấy có: thứ nhất, hạnh phúc khi tỉnh thức và thấu hiểu bản thân. Tỉnh thức, hiểu theo nghĩa thông thường, là trạng thái đầu óc tỉnh táo, có ý thức và sự chú tâm vào từng hành động, việc làm của mình. Tỉnh thức mang lại những tác động tích cực đến tinh thần, công việc và cuộc sống của một người. Khi ta tỉnh thức thì tâm ta sẽ dần trở nên bình yên và sáng suốt hơn rất nhiều. Tỉnh thức không đến với ta một cách tự nhiên mà cần phải có sự rèn luyện từng bước một. Còn một người được xem là thấu hiểu bản thân thì cơ bản phải hiểu rõ được những điều mình thích hay không thích, biết được điểm mạnh hay điểm yếu, cũng như mục tiêu và mong muốn của bản thân mình. Sự thấu hiểu bản thân sẽ là cơ sở để ta đưa ra những lựa chọn, những quyết định quan trọng trong cuộc đời. Hiểu về bản thân càng toàn diện, càng sâu sắc thì ta sẽ càng dễ có được hạnh phúc. Ta sẽ có khả năng tự chủ, sống theo hạnh phúc của riêng mình, không màng chạy theo những trào lưu của đám đông trong xã hội
hay phục tùng những quan điểm thiển cận của người khác. Thứ hai, hạnh phúc khi nhận ra mình có những giá trị tốt đẹp. Mỗi người sẽ có một giá trị quan riêng. Thông qua cách sống, cách làm việc, phụng sự và những đóng góp của bản thân cho gia đình, cho cơ quan tổ chức hay cho cộng đồng xã hội. Giá trị quan là một trong những động lực nội tại ảnh hưởng đến hành vi của một người, từ việc lựa chọn nghề nghiệp, lựa chọn bạn đời, bạn bè, các mối quan hệ, phong cách sống, lý tưởng sống, cho đến động cơ làm việc, tinh thần trách nhiệm trong công việc, mức độ trung thành với tổ chức và nhiều phương diện khác. Người có giá trị quan tốt đẹp thường sẽ có nhân cách đạo đức cao quý, tốt đẹp, có khả năng từ bỏ dục vọng, tránh xa những việc làm xấu ác và những ham muốn tầm thường để vươn tới những mục tiêu cao cả, và thường là không quá xem trọng vật chất, tiền tài. Còn người có giá trị quan khiếm khuyết thì luôn xem vật chất là trên hết, xem vật chất là thước đo của mọi thứ trong cuộc sống. Cho nên, một khi ta đã nhìn thấy được giá trị tốt đẹp của bản thân mình, ta sẽ cảm thấy rất tự hào, rất hạnh phúc. Ta sẽ tin tưởng và kiên định rằng chỉ có kiến thức, trí tuệ, trải nghiệm sống, cách ứng xử và sự cho đi của bản thân mới làm nên giá trị một con người, chứ không phải là những vật phẩm hay tài sản mà ta đang có. Thật vậy, hạnh phúc đích thực chỉ đến khi ta biết sống một cuộc sống thiện lành, không có ác ý, mưu mô chiếm đoạt hay hãm hại người khác. Sống biết đủ, không làm khổ bản thân mình và cũng không làm liên lụy hay vướng bận đến người khác. Thứ ba, hạnh phúc khi bản thân vượt qua được nghịch cảnh, buông bỏ được những thứ cần buông bỏ và chấp nhận được những điều phải chấp nhận. Cuộc sống vốn dĩ luôn vận động và biến đổi không ngừng, cho nên chắc chắn sẽ có nhiều chuyện xảy ra với ta mỗi ngày. Điều quan trọng là cách ta tiếp nhận và phản ứng thế nào trước những chuyện đó. Một người có bản lĩnh, có tư duy sáng suốt sẽ luôn biết cách nâng cao năng lực của bản thân để có cách ứng phó tốt nhất, phù hợp nhất trong từng hoàn cảnh. Chẳng hạn như để thích ứng với áp lực và nghịch cảnh, ta phải biết nhẫn nại và thay đổi nhận thức của mình. Đời người, ai cũng sẽ phải đối mặt với nghịch cảnh một đôi lần. Phải bình tĩnh đón nhận, tìm cách để vượt qua, khắc phục, hoặc có thể tận dụng được những cơ hội gì sáng lạng hơn sau nghịch cảnh ấy. Ngoài ra, cũng phải biết sẽ luôn có những người và những thứ không thuộc về ta. Nếu ta cứ mãi bám víu vào những thứ đó thì chỉ khiến cho bản thân mình thêm mệt mỏi, đau đớn và mất mát hơn thôi. Vì vậy, phải biết buông bỏ. Buông bỏ không phải là trốn chạy, né tránh sự thật, mà là cho phép bản thân buông trôi những thứ đã xảy ra, chấp nhận hiện thực, chấp nhận mọi thứ không thể thay đổi và trân trọng hơn những điều thực sự có ý nghĩa với mình. Biết cách buông bỏ hay chấp nhận mọi tình huống mà số phận đã an bài sẽ giúp ta nhẹ lòng, có thời gian để chào đón những điều mới mẻ, hữu ích hơn và hạnh phúc hơn sẽ đến trong tương lai.